Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp nha. Một công thức mới bánh nếp với nhân đậu đỏ, có độ mềm dẻo nè. Và với phần nhân đậu đỏ thì các bạn ăn vô nó sẽ lạ miệng hơn. Thường thì mình sẽ làm với nhân đậu xanh ha. Nhưng mà hôm nay mình sẽ làm với nhân đậu đỏ. Rất là béo luôn, có cái độ bùi bùi, dẻo ngon. Với phần bánh nếp thì ngọt ngọt. Rất là dễ làm, mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh nếp ngon này nha. Mình có chuẩn bị đây là 150g đậu đỏ. Đậu đỏ này thì các bạn vo rửa cho sạch. Xong rồi mình để mình ngâm một đêm hoặc là khoảng ít nhất cũng 4 tiếng cho nó nở ra. Cho hết vô trong nồi. Mình sẽ nấu 15 phút cho phần đậu nó sôi nó chín mềm. Tiếp theo mình dùng 300g bột nếp. Bột nếp thì các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Và mình sẽ cho vào đây một chút xíu muối nha, để cái bánh nó đậm đà hơn. Cho cái phần vỏ bột, các bạn trộn sơ cái nha. Trộn cho muối nó đều chung với bột. Ra mình sẽ lấy nước mình cho vào. Thì mình dùng nước ở đây là nước nóng. Từ 200 cho đến 250ml nước nóng. Nước nóng là cái nước mà các bạn nấu sôi rồi mình để cho nó bay hơi bớt. Còn khoảng 70 đến 80%. Đừng có 100% nha, là nó sẽ bị phần bột nó sẽ bị nhão. Mình cho nước vô từ từ nha. Vừa cho thì các bạn vừa trộn đều lên. Cái bước trộn này giúp cho bột của mình nó lấy trùng. Thì khi mà mình vo bánh cái phần bột nó không có bị chảy. Trộn xong hết rồi, bây giờ các bạn sẽ nhồi nha. Bột vẫn còn nóng. Các bạn sẽ nhồi đều hơn. Bột này là mình dùng cái loại bột nếp Thái nó có cái độ dẻo ngon hơn. Nhồi lên cho nó dẻo mịn. Xong rồi mình để đây chút xíu cho bột nở ra. Quay trở lại đậu đỏ, mình nấu được 15 phút rồi. Bây giờ các bạn sẽ thử hạt đậu, coi hạt đậu có chín mềm chưa. Mình sẽ bóp nha. Mình thấy nó mềm, vậy là được nè, tắt bếp. Mình sẽ vớt hết cái phần đậu ra ha. Đậu này mình ngâm qua đêm cho nên là mình nấu nhanh lắm. Còn nếu mà các bạn ngâm ít hơn thì thời gian nấu nó sẽ kéo dài ra chút xíu. Rồi mình dùng cái chài vậy nè, các bạn giã xuống để cho phần đậu nó nát ra. Với cái phần nhân này thì mình không có cần phải xay. Mình thích ăn cái hạt đậu nó còn nát nhưng mà nó còn hạt đậu. Còn nếu mà các bạn thích ăn cái nhân mà nó mịn luôn thì có thể cho vào cối xay ra. Đây nè, mình thấy cái phần đậu nó nát ra vậy nè. Cái phần vỏ thì nó vẫn còn hơi hơi Tiếp theo mình dùng 100g dừa gám nạo nhỏ ra. 120g đến 150g đường, tùy theo ngọt nhiều hay ít. Chút xíu muối. Và đây là bơ thực vật. Mình cho vào chảo một muỗng canh bơ, làm nóng chảo cho bơ nó tan chảy ra. Rồi tiếp theo sẽ lấy hết cái phần đậu đỏ mình đã nghiền ra đó, cho hết vô trong chảo. Các bạn xào với bơ thì phần nhân nó thơm lắm. Mình cũng cho dừa vô luôn nha. Cho đường vô luôn. Cái lượng đường này thì mình thấy phần nhân nó vừa ngọt ngon dằn thêm muối để cái độ ngọt nó được tăng lên. Xào đều nha. Mình xào để cho phần đường nó tan ra, nó sẽ quyện vào trong nhân. Nhưng đậu đỏ thì bản thân nó sẽ có cái độ bùi nè. Các bạn kết hợp với dừa gám nữa, nó có cái độ béo. Và mình ăn vào rất là ngon. Mình cho dừa rồi cho nên là không có cần nước cốt dừa. Khi mà nhân nó quyện lại thì mình để cho nó nguội bớt ha. Rồi mình hãy đi vo nhân. Phần nhân vừa nguội thì mình sẽ vo luôn. Mỗi một viên nhân khoảng một muỗng ăn canh vậy đó. Vo cho nó tròn lại. Nhân có dừa cho nên là có độ kết dính lắm. Nó dẻo. Vo xong mà mình để qua một bên. Lần lượt các bạn cứ vo cho đến hết. Quay trở lại thao bột. Thì mình để được khoảng 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại nha. Mình nhồi sơ là để cho phần bột của mình nó dẻo lại Nếu mà nó có lỡ khô thì các bạn có thể cho thêm chút xíu nước lọc nữa cũng được.
Còn nếu mà mình vo mà mình thấy nó hơi nhão thì có thể cho thêm chút xíu bột khô. Lấy một viên đè cho dẹp ra và mình cho nhân vào, túm đều lại. Phần bột mình đã lấy trùng rồi cho nên là nó không có bị chảy và nó dẻo. Vo tròn lại. Có thể phủ thêm bột khô để chống dính ở bên ngoài. Rồi các bạn lăn cho nó hơi dài dài ra nha. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy nến để chống dính, hoặc là các bạn lót bằng lá chuối. Rồi mình chất bánh vô. Cho lên trên nồi, mình sẽ hấp trong vòng 10 phút với lửa vừa. Sau 10 phút thì mình thấy bánh nó đã chín rồi á. Cái phần bột nó trong lại ha, là thấy bánh nó chín rồi. Bánh này cũng nhỏ vừa cho nên mình hấp 10 phút là được. Bánh thì còn nóng, mình sẽ lấy nó ra luôn. Để nguội lại chút nó sẽ bị dính vào nhau á. Cho lên đây thêm một ít mè rang vàng. Ăn kèm thì nó giòn giòn và nó thơm thơm. Vậy là có ngay món bánh nếp với nhân đậu đỏ, nhân dừa. Vừa lạ mà vừa ngon nữa. Phần bột thì dẻo mềm, không có bị cứng. Cắt ra bên trong, lớp vỏ bột thì mỏng. Có cái phần nhân nó to á. Ăn nó không có bị ngán đâu. Còn các bạn làm mà nếp hơi nhiều thì ăn cũng bị ngán nữa ha. Và mời các bạn cùng thưởng thức nha. Nhưng thì nó béo béo bùi bùi nè. Nó ngọt đậm đà. Hòa quyện với phần bột thì mình không có cho ngọt đó. Phần bột nó lạc lạc thì mình ăn cái nhân nó ngọt, nó sẽ ngon, không có bị ngán. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh nếp này nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.